Ông ơi, cháu đói quá. Làm ơn làm phước cho cháu chút gì ăn đi. 3 tiếng rồi. Không, 3 ngày chưa được ăn gì rồi. Lão Lưu, xem đứa bé này. Lục lão gia tử, giống hệt Lục Vân Thâm hồi nhỏ. Đúng vậy, giống cực kỳ. Thả bắt nhầm, còn hơn bỏ sót. Bây giờ tôi sẽ gọi điện thoại bảo Vân Thâm về làm giám định huyết thống ngay. Mẹ của con là ai? Mẹ của con là Vân Thâm. Con xem đứa bé này có phải giống con hồi nhỏ y như đúc không? Hay là làm giám định huyết thống đi. Ai cũng xứng làm giám định huyết thống với con sao? Huyết mạch nhà họ Lục chúng ta tuyệt đối không thể có một chút nào lưu lạc bên ngoài được. Cháu bé, cháu có bằng lòng làm giám định huyết thống không? Để cháu suy nghĩ đã. Mẹ con tìm được ông cố rồi. Nam Tiểu Tuyết, con dám tự ý đi tìm ông cố của con. Con có biết bọn họ sẽ cướp con khỏi tay mẹ không? Chúng con là con của nhà họ Lục, đương nhiên là nên để bọn họ nuôi dưỡng rồi. Con mau tìm lý do rồi đi đi. Chỗ cũ gặp nhau, bọn họ muốn làm giám định huyết thống cho con rồi. Tuyệt đối không được để họ làm giám định huyết thống, nếu không thì con sẽ không có mẹ đâu. Vậy thì con phải nhanh chóng chạy thôi. Mộng Giao, con đang làm gì vậy? Đứa bé này, cho dù là của Vân Thâm, cũng không ảnh hưởng đến hôn ước của hai con. Để ta nuôi. Ông ơi, ông xem ông chắc chắn là hiểu lầm rồi. Đứa bé này đáng yêu như vậy, con thích còn không kịp nữa là. Biết là tốt. Nói cho mày biết đồ con hoang, mau chóng từ đâu đến thì về đó đi. Nếu không thì kết cục cũng giống như mẹ mày, thứ hạ tiện. Là bà hại mẹ tôi trước. Ông ơi, cháu bằng lòng làm giám định huyết thống. Tôi mặc kệ anh dùng biện pháp gì. Tóm lại, nhất định phải ngăn cản cho tôi. Vâng, bây giờ chúng ta sẽ đánh cháo. Còn nữa, để mắt đến 3 đứa nhóc con đó cho tôi. Đừng hòng đứa nào bước chân vào cửa nhà họ Lục. Lão gia, báo cáo đã có kết quả rồi. Vân Thâm, lại đây, con mau lại mở ra xem. Sao vậy, không phải sao? Không. Sao có thể như vậy? Ra. Nếu đứa bé này không phải của Vân Thâm ca, thì việc ở lại Lục gia không thích hợp. Chi bằng đưa nó đến cô nhi viện đi. Mấy đứa nhóc đáng ghét này, đây không phải là nơi các con nên ở. Mau đi theo ta. Ngay cả một chút độ lượng để bao dung một đứa trẻ cũng không có sao, anh còn che chở cho nó. Vân Thâm ca, em mới là vị hôn thê của anh. Khi nào thì ta thừa nhận cô là vị hôn thê của ta vậy? Bây giờ thế nào rồi, có an toàn không? Ông cố đã làm giám định cho em và ba. Em nghi ngờ đã bị người phụ nữ xấu kia tráo đổi. Đừng sợ, đừng quên ta đã đặc biệt tìm người lén lấy tóc của ba, còn làm cho mỗi người một bản giám định huyết thống. Đúng rồi, may mà chúng ta đã giữ lại đường lui, trong khi đảm bảo an toàn cho bản thân. Phải giữ quan hệ tốt với người Lục gia. Nói, rốt cuộc là ai phái cô đến cố ý tiếp cận tôi? Nửa đêm canh ba không ngủ, lại lên cơn điên gì vậy? Tôi cảnh cáo anh, tránh xa tôi ra. Nếu không, tôi sẽ không khách sáo với anh đâu. Tôi muốn xem cô sẽ không khách sáo với tôi như thế nào. Đồ ngốc, xê ra. Gọi tôi là gì? Tiểu Vũ, cứu giá. Đến đây, xem chiêu. Mông còn rất đàn hồi đấy chứ. Nam Tiểu Vũ, thằng bé nghịch ngợm này, tôi chỉ vỗ nhẹ thôi. Không đau đâu, đừng có vu oan cho tôi. Cậu. Nam Tiểu Yêu, đây là đứa con mà cô mang đến đấy sao? Chỗ đó của anh vẫn ổn chứ? Thằng nhóc con ra tay không biết nặng nhẹ. Xin lỗi, cô cũng hiểu rõ đấy chứ. Lục tổng, xin anh đấy, xin anh hãy bỏ qua cho chúng tôi đi. Tôi thật sự không dám đắc tội với những bóng hồng cạnh anh. Bên cạnh tôi không có bóng hồng vây quanh. Anh không cần phải giải thích với chúng tôi chỉ là không muốn có bất kỳ quan hệ gì với anh. Bởi vì chỉ cần tiếp xúc với anh, chúng tôi sẽ gặp phải rắc rối lớn. Tôi vất vả lắm mới tìm được cô. Muốn đi
Không dễ đâu. Ngoan ngoãn ở lại đi. Ba ơi, con chính là quà sinh nhật năm nay của ba đấy. Cậu ta chính là đứa con 6 năm trước mà cô đã lén sinh ra đấy phải không? Nam Tiểu Vũ, con hại mẹ rồi. Mẹ, người xấu sắp cướp mất ba rồi. Nói chuyện đi. Đó chỉ là một tai nạn thôi. Nó và tôi không liên quan gì đến anh, không liên quan đến tôi. Người muốn sinh con cho anh không thiếu, cũng không thiếu một người như tôi. Con trai của Lục Vân Thâm tôi không thể là con riêng được. Chúng ta đi đăng ký kết hôn ngay bây giờ, cho con trai một thân phận quang minh chính đại. Đi thôi. Đăng ký kết hôn, mấy cô gái của anh sẽ xé xác tôi mất. Tôi xem ai dám. Vậy thì tôi cũng không đăng ký được. Giấy tờ của tôi đều ở nhà họ Nam, bị lão cha cặn bã của tôi giữ rồi. Tôi phải xem. Ai dám cản Lục Vân Thâm tôi cưới vợ. Đồ nghịch nữ, cô đến đây làm gì? Báo thù? Cô bị điên sao? Đây là nhà họ Nam, không cho phép cô làm càn. Đúng vậy. Chẳng lẽ ông quên tôi cũng là người nhà họ Nam sao? Cô bị điên sao? Chẳng phải cũng bị các người ép sao? Nam Tiểu Yêu, lúc trước công ty của ba gặp khủng hoảng là cô không chịu gả cho lão Hạ tổng, kéo đầu tư về cứu ba. Bây giờ còn muốn làm người nhà họ Nam, thật là si tâm vọng tưởng. Cô cũng nhớ là lão Hạ tổng cơ đấy. Nếu ông ta tốt như vậy, sao cô không gả đi? Loại hàng như cô nên gả cho loại có trợ cấp xã hội ấy. Nam Tiểu Yêu, hôm nay tôi không xử lý cô, tôi sẽ đổi họ theo cô. Nguyệt Nguyệt, con sao rồi? Ba, con đau. Nam tổng, ông đúng là sinh được một cô con gái tốt đấy. Lục tổng, xin lỗi. Tôi thay Nguyệt Nguyệt xin lỗi cậu. Con bé thật sự không cố ý. Đến người phụ nữ của tôi mà còn dám động vào. Còn có chuyện gì mà cô ta không dám làm nữa chứ? Người phụ nữ của cậu. Nam Tiểu Yêu, cái này, chuyện này sao có thể? Lục tổng, sao anh lại cưới một người dơ bẩn như vậy chứ? Chắc là anh không biết rồi nhỉ? 6 năm trước, cô ta bị 3 tên bợm rượu cùng nhau làm nhục đấy. Bợm rượu, làm nhục. Nam Tiểu Yêu, lại đánh tôi. Chuyện năm đó mà cô còn dám nhắc lại. Đó là do cô tự cam tâm tình nguyện, lòng tham không đáy, bản thân không tự trọng đi tìm bợm rượu. Liên quan gì đến tôi? Thật là bất hạnh cho gia môn. Mặt mũi nhà họ Nam chúng ta đều bị cô làm mất hết rồi. Tôi không có đứa con gái như cô. Ông tin Nam Nguyệt mà không tin tôi. Rõ ràng là cô ta hại tôi. Hơn nữa, lúc đó cô ta còn cùng Tống. Trứng không nứt thì ruồi không đậu. Nếu cô không có tâm đó, tại sao cô ta không hại người khác, lại còn làm hại cô? Đúng vậy. Nam An, tôi thật sự cảm thấy mẹ tôi không đáng khi gả cho loại người như ông. Lục Vân Thâm, anh tin tôi hay tin cô ta? Tôi tin vào những gì chính mình đã trải qua. Cảm ơn anh. Cũng may lúc đó là anh đi lấy giấy tờ. Tôi xem ai dám cản. Giấy tờ của tôi đâu? Tôi đi lấy ngay đây. Ba, không thể đưa giấy tờ cho cô ta. Chắc là cô ta lấy giấy tờ để làm chuyện ám muội không ai thấy được, ảnh hưởng đến thanh danh gia tộc chúng ta. Chuyện vừa nãy vẫn chưa nhớ sao? Còn dám ở đây lải nhải. Cô muốn đánh tôi sao? Ba tôi sẽ không tha cho cô đâu. Cút sang một bên. Alo, anh Tống Dương. Anh phải giúp em. Gì cơ? Lục Vân Thâm và Nam Tiểu Yêu muốn đến cục dân chính. Chặn họ lại cho tôi. Vân Thâm, anh muốn cưới người phụ nữ này sao? Đúng vậy, em mới là vị hôn thê của anh. Cô ấy là vị hôn thê của anh. Anh có vị hôn thê.
đều là do gia đình sắp đặt. Tôi chưa bao giờ đồng ý. Vân Thâm, em không cho phép anh cưới người phụ nữ khác. Tiểu Yêu, anh sai rồi. Chúng ta làm hòa đi. Năm đó là do anh bất đắc dĩ. Em đã bị tên say rượu kia làm như vậy. Hơn nữa còn không được sủng ái. Anh chỉ có thể chọn Nam Nguyệt thôi. Nhưng người anh yêu nhất vẫn là em. Tôi bị tên say rượu kia làm gì? Anh nói rõ cho tôi xem nào. Anh và Nam Nguyệt bắt đầu từ khi nào? Chẳng lẽ trong lòng anh không rõ sao? Lúc trước đại tiểu thư nhà họ Nam bị tên say rượu làm nhơ nhuốc. Chuyện này đồn ầm lên. Chẳng lẽ em không biết sao? Lúc trước tôi thật mù mắt. Tôi nói cho cô biết, chỉ dựa vào thân tàn ma dại của cô còn muốn lừa hôn. Bớt ảo tưởng đi. Có tôi ở đây, cô chỉ có thể yêu tôi. Câm miệng. Cả đời này anh cứ ở bên Nam Nguyệt đi. Vân Thâm, anh nghe thấy hết rồi chứ? Cô ta là loại người gì? Cô ta căn bản không xứng với anh. Nhiều năm như vậy rồi, Lục Vân Thâm ngay cả một danh phận cũng không muốn cho cô, ngược lại bị tôi nhanh chân đến trước. Chứng minh điều gì? Chứng minh anh ta căn bản không yêu cô. Đúng là như vậy mà. Người đâu, đưa kẻ gây rối này ra ngoài cho tôi. Đừng mà. Lục tiên sinh, cô ta 6 năm trước đã là đồ bỏ đi rồi. Anh bị người ta lừa rồi. Vân Thâm, ông nội sẽ không cho phép anh cưới một người không danh tiếng, không có trợ lực đâu. Lục Vân Thâm, tôi cần gì phải dựa vào phụ nữ. Vân Thâm, em xin anh, đừng cưới cô ta. Chuyện hôn sự của tôi tự mình quyết định. Cái gì? Ông nội bệnh rồi? Được, tôi về ngay. Vân Thâm, chúng ta về thăm ông nội trước đi. Nam Tiểu Yêu, theo tôi về Lục gia. Lục Vân Thâm, em không cho phép. Lục Vân Thâm, đồ lừa đảo. Loại đàn ông này, cô thích thì cứ việc mang đi. Bản tiểu thư không rảnh chơi với các người nữa. Ông nội, người không sao chứ? Có phải con rất muốn ta gặp chuyện gì không? Để con có thể rước cái thứ hoa tàn liễu rũ đó về nhà. Ông nội, mọi chuyện đều có nguyên do của nó. Ta không cần biết. Ta chỉ nhận Mộng Giao là cháu dâu của ta. Mộng Giao là do chính người định đoạt. Con chưa từng đồng ý. Nói như vậy, con vì một người ngoài mà muốn tạo phản với ta sao? Tiểu Yêu không phải người ngoài. Rốt cuộc người đàn bà đó đã cho con uống thuốc mê gì vậy? Tiệc đính hôn của con và Mộng Giao ta quyết định tổ chức vào ngày mồng 8 tháng sau. Còn 10 ngày nữa. Mau đi chuẩn bị đi. Con không cưới. Con cưới cũng phải cưới. Không muốn cưới cũng phải cưới cho ta. Không hay rồi. Tiểu Tuyết mất tích rồi. Đang yên đang lành, sao có thể mất tích được chứ? Các người làm ăn kiểu gì vậy? Đào 3 thước đất lên cũng phải tìm người cho ra. Con nhỏ diễn kịch rơi vào tay ta rồi. Xem mày còn làm càn thế nào. Nam Tiểu Yêu, con gái của cô đang ở trong tay tôi. Muốn nó sống sót thì mau cút khỏi Giang Thành cho tôi. Hứa Mộng Giao, cô mau trả Tiểu Tuyết lại cho tôi. Tôi tuyệt đối không cho phép bất cứ ai ảnh hưởng đến hôn sự của tôi và Vân Thâm ca. Các người nhất định phải rời đi khỏi tầm mắt của Vân Thâm ca. Tôi muốn nghe giọng của Tiểu Tuyết. Mẹ, cứu con với. Mẹ. Tiểu Tuyết, con không sao chứ? Nghe thấy rồi chứ? Nghe thấy rồi thì ngoan ngoãn làm theo lời tôi. Nếu không thứ cô thấy được sẽ chỉ là xác của nó thôi. Sao tôi biết được cô sẽ thả nó ra? Nó chính là con bài mặc cả để uy hiếp đám người các ngươi. Ai biết được khi nào các người lại chui ra cho tôi chứ? Cô đây là muốn chia rẽ mẹ con chúng tôi. Hứa Mộng Giao, cô cũng quá độc ác rồi đấy. 6 năm trước, khi cướp chồng chưa cưới của người khác, đáng lẽ cô nên biết sẽ có ngày hôm nay rồi. Tôi cũng không biết gì mà. Sao tôi biết được khi nào anh ta sẽ... Đã như vậy thì mau biến khỏi mắt tôi ngay. Thời gian của cô không còn nhiều đâu. Mẹ sao vậy? Tiểu Vũ, chúng ta đến Mỹ tìm anh trai con nhé. Sau đó sẽ không bao giờ quay lại nơi này nữa. Vậy Tiểu Yêu và ba thì sao? Sau khi về nước, mẹ sẽ công bố quan hệ ba con, giữa ba con và Tiểu Tuyết. Đến lúc đó ba con nhất định sẽ chăm sóc tốt cho em ấy. Con không đi
Con khó khăn lắm mới nhận lại được ba. Cũng không thể để tiểu yêu gặp nguy hiểm được. Khó quá. Sao lại khóc nữa rồi? Đứa trẻ này rốt cuộc giống ai vậy chứ? Ba ơi, ba và mẹ cãi nhau sao? Đúng, ba gọi cho mẹ con hơn chục cuộc mà không thấy bắt máy. Mẹ không cần ba nữa rồi. Ý gì? Mẹ định dẫn con bỏ trốn rồi. Cái gì? Con đàn bà muốn trầu trời này. Tiểu Vũ, con cứ giữ chân cô ấy đã. Được. Muốn đi đâu cơ chứ? Nam Tiểu Vũ, con lại đi báo tin hả? Con chỉ là mọc cái miệng thôi, chứ có như hai người đâu. Không ai được phép đi đâu hết. Tôi cứ đi đấy. Lục Vân Thâm, anh buông tôi ra. Đồ cha nam bắt cá hai tay. Anh buông tôi ra. Lâm Lãng, đưa Tiểu Vũ lên. Tôi không có. Đó là do các bậc trưởng bối tự ý quyết định, không đại diện cho ý nguyện của tôi. Tôi mặc kệ. Dù sao thì tôi nhất định không gả cho anh đâu. Tôi muốn về Mễ Quốc. Từ đầu đến cuối trong lòng tôi không có ai khác, chỉ có em. Đại ca, em đã thuận lợi hoàn thành nhiệm vụ, tiếp cận ba và nhận lại ba rồi. Làm tốt lắm, Tiểu Vũ. Mẹ đột nhiên muốn về Mễ Quốc, còn nói là muốn công bố quan hệ cha con giữa Tiểu Tuyết và ba. Chuyện này có gì đó không ổn. Không liên lạc được với Tiểu Tuyết. Có người bắt cóc Tiểu Tuyết, uy hiếp mẹ. Vậy phải làm sao đây? Đừng hoảng, Tiểu Tuyết sẽ không gặp nguy hiểm đâu. Anh sẽ nghĩ cách cứu Tiểu Tuyết. Em sẽ nhanh chóng trà trộn vào Lục gia, hỗ trợ Tiểu Tuyết. 10 ngày sau ba sẽ đính hôn với Hứa Mộng Giao, kẻ đã làm mẹ bị thương. Chúng ta phải có hành động gì đó. Lão gia, Tiểu Tuyết về rồi. Thật sao? Gia Gia, con tìm mãi, cuối cùng cũng tìm được người rồi. Tốt quá rồi, Mộng Giao. Gia Gia thật sự không nhìn lầm con mà. Gia Gia, đây đều là những gì con nên làm thôi. Gia Gia không cần phải lo lắng nữa đâu. Lễ đính hôn của con và Vân Thâm sẽ được tổ chức vào tháng sau. Gia Gia ủng hộ con. Thật sao? Gia Gia, cảm ơn Gia Gia. Vậy thì con xin phép đưa con bé về phòng trước. Được. Ca ca Tống Dương, anh nhất định phải giúp em đó. Nếu cô ta thật sự gả vào Lục gia hiển hách, chắc chắn sẽ đối phó chúng ta. Chúng ta phải ra tay trước mới được. Cô ta không gả được đâu. Hứa Mộng Giao không phải là một người dễ đối phó. Hứa Mộng Giao, vị hôn thê của Lục Vân Thâm. Vậy thì em phải gặp cô ta một phen mới được. Tiểu Vũ, sao vậy? Không có gì. Nhất định là có chuyện. Để ta xem nào. Mẹ đừng xem. Lén lút chơi game, bị mẹ bắt được rồi chứ gì. Để mẹ xem nhóc con đang chơi cái gì. Lục Hứa hai nhà liên hôn. Lục Vân Thâm, tốt lắm. Tốt lắm. Mẹ cứ tin ba một lần đi. Ba nhất định có nỗi khổ riêng. Ta biết ngay mà, hắn vẫn là cưới người khác. Mẹ giận sao? Tiểu Vũ, mẹ làm sao có thể vì một người đàn ông mà tức giận chứ? Không đến mức đó đâu. Nhưng mà bây giờ em gái con vẫn còn ở trong tay bọn họ. Chúng ta không thể ngồi yên chờ chầu trời được nữa. Mẹ, em gái đã thoát khỏi nguy hiểm. Thật sao? Tiểu Phong, con giỏi quá đi. Con còn chưa kịp động thủ là Hứa Mộng Giao tự mình đưa về. Cái con Hứa Mộng Giao này, rốt cuộc cô ta đang có mưu kế gì vậy? Em gái rất có thể là vũ khí quan trọng để Hứa Mộng Giao lấy lòng ông cố, thúc đẩy kết hôn. Lại dám lợi dụng con của ta, thật sự là quá đáng. Mẹ, con còn tra được mấy tháng trước, thân phận chủ mưu đằng sau vụ chúng ta bị tấn công là cô ta, đúng không? Quả nhiên là cô ta. Tiểu Vũ, Tiểu Vũ, tỉnh lại đi. Mẹ sao vậy? Bọn họ thật sự là quá đáng rồi. Mẹ vài ngày nữa dẫn con đi làm một vố lớn, chấn động toàn thành. Thôi ngủ đi. Mễ Quốc, ngươi, sao ngươi biết? Vừa nãy còn chưa hoàn toàn xác định, bây giờ thì xác định rồi. Ngươi, vô dụng rồi.
Ngươi muốn làm gì? Xử lý. Buông ta ra. Buông ta ra. Đã đến lúc ta so tài với người ba thân yêu của ta một phen rồi. Tôi giúp anh tìm người tống tiền anh 300 triệu thì anh trả bao nhiêu, tìm được người thì muốn bao nhiêu tôi cũng trả. Kinh Vương sao, thật ngông cuồng. Tôi không cần tiền. Cậu muốn gì? Tôi muốn anh hủy bỏ lễ đính hôn. Các vị, hôm nay là ngày Vân Thâm nhà tôi và đại tiểu thư Hứa gia, Hứa Mộng Giao làm lễ đính hôn. Rất cảm ơn mọi người đã đến tham dự. Tôi không đồng ý. Vân Thâm ca ca, anh. Ba không cần con và mẹ nữa sao? Tại sao lại đính hôn với người khác? Thằng nhóc phá đám từ đâu ra vậy? Bảo vệ, mau, lôi nó ra ngoài cho tôi. Tôi không phải là thằng nhóc phá đám gì cả. Tôi là con trai ruột của Lục Vân Thâm. Con ruột đó. Nhanh lên, bảo vệ tống cổ ra ngoài. Ba ơi. Cái gì? Vân Thâm? Nó là con trai của con sao? Chào ông. Cháu là cháu ruột của ông đây. Đảm bảo hàng thật giá thật đó. Vậy có bằng chứng gì không? Ông cố đừng nóng vội. Bằng chứng đến ngay đây. Bất ngờ chưa? Cô là ai? Tôi là đại tiểu thư Nam gia, Nam Tiểu Yêu. Hôm nay đến đây là muốn tặng cho mọi người một món quà lớn. Chúng tôi không ai quen cô cả. Thiệp mời đâu? Xin cô đưa thiệp mời ra đây. Không quen biết thì không được tham gia tiệc đính hôn của nhà các người sao? Đây là đạo đại khách của Hứa gia sao? Huống chi tôi đến đây là có một món quà lớn muốn mang đến. Cô chưa đi sao? Cô đừng quên, con gái cô vẫn còn nằm trong tay tôi. Khôn hồn thì cút ngay cho tôi. Sao cô không nói luôn chuyện cô phái người truy sát tôi đi? Cái gì? Cô phái người truy sát cô ta? Không có, chồng ơi, anh tuyệt đối đừng nghe cô ta nói bậy. Em căn bản không quen cô ta. Sao có thể hại cô ta được chứ? Thật sao? Ba, người này lai lịch bất minh, chắc chắn là đến gây rối. Không thể chậm trễ giờ lành được. Mau tống cổ cô ta ra ngoài. Hứa đại tiểu thư, người phụ nữ này vô liêm sỉ. Trong tiệc đính hôn với Tống Dương ca ca, tư thông cuồng loạn. Nam gia chúng tôi coi việc có đứa con gái như vậy là nỗi ô nhục. Câm miệng. Một đứa con riêng. Đến lượt cô nói sao? Nam Tiểu Yêu, cô lại đánh tôi. Người đâu, mau tống cổ người phụ nữ này ra ngoài cho tôi. Vân Thâm, Mộng Giao mới là vợ con, mới là người con nên bảo vệ. Lục gia gia, lần này cháu đến là muốn gửi đến ông một món quà lớn. Nha đầu Nam gia, đắc tội Hứa gia cũng chẳng có kết cục tốt đẹp gì đâu. Cô nên suy nghĩ kỹ càng đấy. 3 tháng trước cháu bị người ta bắt cóc. Đây chính là bằng chứng. Vậy thì có liên quan gì đến Hứa gia chúng tôi? Nghe cô ta làm gì? Cô ta chỉ là một kẻ điên thôi. Chỉ bằng lời nói một phía của một kẻ lai lịch bất minh thì có thể chứng minh được điều gì? Đừng vội, chẳng phải các người còn chưa xem camera giám sát sao? Dùng con gái tôi đổi lấy chiếc USB trong tay tôi. Đáng lẽ tôi nên lấy mạng nó, nhổ cỏ tận gốc. Cô không dám. Cô uy hiếp tôi, bởi vì nó là con gái của Lục Vân Thâm. Được, tôi trả con nhỏ đó lại cho cô. Đưa USB đây cho tôi. Đứa bé này thật sự là con của con sao? Phải. Đây là giấy giám định quan hệ cha con. Tốt quá. Lục gia có cháu rồi, nhất định phải nhận tổ quy tông. Đứa bé đáng yêu như vậy, sao con không nói sớm với ta, Vân Thâm? Bởi vì ta không đồng ý. Lục gia gia, Nam Tiểu Vũ, con gấp gáp nhận tổ quy tông làm gì? Cô nói cái gì? Ngay cả cháu trai tôi mà cô còn chê. Loại phụ nữ này không cần cũng được. Ông không thích mẹ con sao? Vậy thì con cũng không nhận các người. Thằng nhóc danh này đúng là giống ta. Ông nội, có thể hủy bỏ lễ đính hôn được rồi chứ? Tùy con. Ta già rồi, không quản được các con nữa. Lục gia chúng ta 3 đời đơn truyền, bây giờ đã có người nối dõi rồi. Ta còn sốt ruột cái gì nữa chứ? Ta tuyên bố hôn ước giữa Lục gia và Hứa gia chính thức hủy bỏ.
Cháu không đồng ý ông nội. Thông gia, Lục gia các người là danh môn vọng tộc trăm năm. Ông lật lọng như vậy, uy tín ở đâu? Lục gia sẽ nhượng bộ, bồi thường cho Hứa gia. Về mặt hợp tác khác. Hơn nữa, ta cũng không quản được ý nguyện của người trẻ tuổi. Vân Thâm, mau dẫn Tiểu Vũ lên đây đi. Hủy hôn ước của tôi. Cô hài lòng rồi chứ? Đây chỉ là một chút giá phải trả cho việc cô thuê sát thủ làm tôi bị thương. Cô muốn gả cho Lục Vân Thâm? Đương nhiên là tôi không muốn rồi. Xem như cô biết điều. Chỉ cần có tôi ở đây, cả đời này đừng hòng ở bên nhau. Ai thèm. Tốt nhất là cô mau chóng mang theo cái đám con hoang của cô cút ra khỏi đây cho tôi. Cô đấu không lại Hứa ra đâu. Phá hủy lễ đính hôn của anh, thật ngại quá đi. Vậy Tiểu Yêu, cô định bồi thường cho tôi thế nào đây? Anh muốn tôi bồi thường cho anh thế nào? Chìa khóa của tôi ở trong nhà vệ sinh. Hay là cô định lấy thân báo đáp? Tự mình đi lấy đi. Tôi vừa đánh nhau bị trẹo gân chân, không tiện. Vậy anh giúp tôi canh chừng. Xin lỗi, tôi không biết ở đây có người. Lục Vân Thâm, anh dám chơi tôi, xem tôi xử lý anh. Chìa khóa của tôi đâu? Ném vào bồn rồi. Xem ra rất không thành thật. Cần tôi khám người không? Tiểu Tuyết, người mang đến rồi, đồ đâu? Nhớ kỹ những gì cô đã hứa với tôi. Mau chóng mang theo 3 đứa con hoang của cô rời khỏi anh Vân Thâm đi. Tiểu Vũ đang ở Lục gia, tôi không có cách nào đưa thằng bé ra ngoài được. Cô đúng là lòng lang dạ sói, để lại một đứa con trai ở Lục gia để tranh giành tài sản sao? Tôi căn bản không hề nghĩ như vậy. Tôi sẽ không để con hoang của cô bước vào Lục gia tranh giành quyền thừa kế với con của tôi và Vân Thâm đâu. Trói lại. Cô muốn làm gì? Làm gì? Thả ra, Tiểu Tuyết. Cô, Hứa Mộng Giao, cô lật lọng. Báo cáo xét nghiệm quan hệ huyết thống. Nam Tiểu Tuyết là con của tôi. Quản gia, Nam Tiểu Tuyết còn ở nhà không? Tiểu Tuyết bị đưa đến khu vui chơi rồi. Bị ai đưa đi? Cô Hứa Mộng Giao. Hỏng rồi, mau tìm về. Còn nữa, để mắt đến Nam Tiểu Vũ. Nam Tiểu Yêu, tôi sẽ không để cô mang Nam Tiểu Tuyết đi đâu. Hứa Mộng Giao, cô lật lọng. Tôi đây gọi là trừ khử hậu họa. Nam Tiểu Yêu, đi châu Phi, không có hộ chiếu, xem cô lấy gì mà tranh với tôi. Cô muốn làm gì Tiểu Tuyết? Một nhà thì phải đầy đủ. Yên tâm, nó sẽ đến bầu bạn với các người thôi. Mau, trói lên xe cho tôi. Mẹ ơi, con không muốn đi châu Phi. Ngoan, đừng sợ, có mẹ ở đây. Còn nằm mơ sao? Tôi nói cho các người biết, đến châu Phi, lạnh thì mặc vỏ cây, đói thì ăn bánh đất, còn phải mắc bệnh bẩn nữa chứ. Câm miệng, cô dọa trẻ con thì giỏi giang gì. Lúc đầu bảo cô đi, cô không đi. Bây giờ dù cô có cầu xin tôi cũng muộn rồi. Lục Vân Thâm, thả người. Vân Thâm ca, anh càng bênh vực bọn họ, tôi càng không bỏ qua. Vân Thâm ca, tôi yêu anh 10 mấy năm trời, tôi sinh ra đã là vợ của anh. Dựa vào cái gì mà đối xử với tôi như vậy? Hứa Mộng Giao, cô đừng ép tôi, là anh hủy hôn trước, khiến tôi trở thành trò cười. Anh không để tôi sống yên. Vậy thì
tôi sẽ cùng bọn họ cá mất lưới rách. Hứa Mộng Giao, tôi cho cô cơ hội cuối cùng. Cô có thả người không? Tôi muốn bọn họ phải trầu chơi. Không, tôi muốn bọn họ đến châu Phi, sống không bằng mất mạng. Cô... Tôi khuyên cô tốt nhất nên nghe cuộc gọi đi. Ba làm sao vậy? Bệnh cũ của ba cô tái phát, hôn mê bất tỉnh. Bây giờ thuốc có thể làm dịu ông ấy chỉ có công ty dược phẩm tôi đầu tư ở nước ngoài mới có. Cô lại dùng tính mạng của ba uy hiếp tôi. Tiểu Phong và Tiểu Vũ làm tốt lắm. Thảo nào lúc trước nói đi nước ngoài là đi ngay, hóa ra còn có cả công ty dược phẩm. Tôi đã nói rồi, cô không đấu lại được cô ta đâu. Dựa vào cái gì? Dựa vào cái gì? Tôi không cam tâm. Coi như cô gặp may, đừng để tôi có được cơ hội. Nếu không thì tôi muốn cô sống không bằng mất mạng. Được, coi như cô giỏi, được chưa? Ba. Tiểu Tuyết. Đừng chạm vào tôi. Nếu không phải tại anh, chúng ta căn bản sẽ không gặp phải những chuyện này. Bây giờ tôi cho cô một cơ hội chủ động khai báo. Anh không bệnh đấy chứ? Hay là tôi cũng đi kê cho anh một liều thuốc đặc trị cái bệnh điên của anh? Rốt cuộc cô còn bao nhiêu chuyện giấu tôi? Nhiều lắm. Bây giờ tôi không muốn nói nhảm với anh. Anh trả Tiểu Vũ lại cho tôi. Con của tôi không đứa nào được lưu lạc bên ngoài. Ý của anh là gì? Tiểu Vũ và Tiểu Tuyết đều phải ở bên cạnh tôi. Bao gồm cả cô. Đại thiếu gia, phu nhân lên hot rất rồi. Lên hot rất rồi. Video nam tiểu yêu say khướt bị lộ ra. Lại có người dám hãm hại mẹ của mình. Chán sống rồi sao? Tôi phải điều tra xem rốt cuộc là ai làm. Lục tổng, nam tiểu thư lên hot rất rồi. Chuyện gì vậy? Anh cứ xem đi. Không cần để ý đến cô ta. Chỉ sợ cứ để mặc nó phát triển sẽ bất lợi cho danh tiếng của nam tiểu thư. Tôi còn sợ cô ta làm không đủ lớn ấy chứ. Em gái, mẹ bị người ta hãm hại. Anh Tiểu Vũ, anh lại khóc rồi. Chúng ta không thể trơ mắt nhìn được. Vậy bây giờ chúng ta có thể làm gì đây? Tìm ba giúp mẹ làm sáng tỏ. Chỉ sợ là mẹ tự mình không muốn cúi đầu trước ba. Em quá hiểu hai người lớn này rồi. Cả hai đều là những kẻ đáng thương, thiếu cảm giác an toàn. Đúng vậy. Anh đã từng thấy trong một cuốn sách ở nhà ông. Đây là bóng ma tâm lý do gia đình gây ra. Bây giờ chính là mẹ cảm thấy ba không thể cho chúng ta cảm giác an toàn. Ba có một cái miệng nhưng lại không biết nói. Đúng vậy, ba chỉ biết dùng cách của mình để giam cầm mẹ. Đồ cứng đầu. Cho nên vấn đề gốc rễ giữa hai người họ không được giải quyết thì sẽ luôn có kẻ xấu thừa cơ mà vào thôi. Vậy còn chuyện hot search thì sao? Ông Cố, Vân Thâm, cháu và nam tiểu yêu rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Ông nội, cô ấy trong sạch. Cháu là do ông nuôi lớn từ nhỏ. Tính cách cháu thế nào, ông không biết sao? Loại phụ nữ không biết giữ mình, cháu căn bản là không đụng vào. 6 năm trước, đại tiểu thư Nam gia bị con gái riêng hãm hại. Cháu vừa hay đi nhầm phòng, gặp được cô ấy. Cho nên mới, ý ta là sao cháu không đối xử tốt với người ta, không xử lý tốt những cô anh yến bên cạnh cháu. Ông nội, sao ông đột nhiên? Thái gia, người xem cháu múa điệu múa mới học thế nào? Múa đẹp quá. Thái gia, đây là món bánh trái cây sở trường nhất của cháu. Có thể giảm huyết áp, giảm mỡ máu, có lợi cho sức khỏe của người. Thái gia, cháu còn học được cả kỹ thuật xoa bóp. Cháu xoa bóp cho người nhé. Thái gia, người phải sống lâu trăm tuổi, luôn ở bên chơi với chúng cháu. Được. Các cháu học được những cái này từ đâu vậy? Tiểu Vũ xoa bóp cũng thoải mái quá đấy. Tiểu Vũ có trí nhớ siêu phàm, học mọi thứ siêu nhanh. Mẹ cũng thường dạy chúng cháu phải học hỏi nhiều, hiếu kính người lớn. Ý cháu là nam tiểu yêu sao?
Cái người trên hot search ấy, bọn họ luôn bắt nạt mẹ. Tiểu Vũ, con đừng khóc. Con nói với Thái Gia Gia, là ai bắt nạt mẹ đi? Là những người phụ nữ thích ba, bên cạnh ba ấy. Cho nên mẹ mới muốn tránh xa ba. Có thể dạy dỗ ra những đứa con ưu tú như các cháu. Chắc chắn không phải là người phụ nữ như trên hot search nói đâu nhỉ. Thái Gia Gia anh Minh. Giải trí đại trùy, mọi người ơi, sự kiện Nam Tiểu Yêu có chuyển biến. Lục Tổng, tài khoản tập đoàn và tài khoản cá nhân của ngài đều đã đăng nội dung làm rõ cho Nam Tiểu Thư. Hot search cũng đã mua xong. Được. Có mình tôi ship cặp thâm yêu thôi sao? Họ không yêu nhau thì tôi sẽ trồng cây chuối. Tay anh làm cái gì mà loạn xạ thế hả? Tay run. Tin anh mới sợ. Con cái đều sinh ra rồi, còn không cho người ta ghép đôi sao? Tôi chỉ là mẹ thôi. Từ chối làm vợ nhé. Tôi cho cô thêm một cơ hội nữa để sắp xếp lại lời nói. Tôi cho anh thêm cơ hội để chỉnh đốn lại thái độ. Thái độ của tôi làm sao? Đồ đàn ông thẳng đuột. Làm gì vậy? Thả tôi ra. Thả tôi ra. Tiền tôi đã mang đến rồi. Thả con gái tôi ra. Ba. Thả ra con gái nào của ông? Chọn đi. Muốn con gái nào của ông sống? Ba, cứu con với ba. Cầm miệng cho tôi. Tôi muốn hai đứa con gái đều sống. Vậy thì tôi chỉ có thể lấy mạng ông thôi. Tôi chọn Nam Nguyệt. Thật ra, con không phải con ruột của ba. Tôi không phải con ruột của ông. Sự việc đã đến nước này. Con còn có Lục Vân Thâm. Còn Nguyệt Nguyệt nó chỉ có ta thôi. Ông không hối hận? Dù sao, cậu cũng sẽ không đồng thời thả cả hai người bọn họ. Ai nói là không chứ? Tiểu Yêu, Nguyệt Nguyệt là em gái con đó. Ta cũng là bất đắc dĩ thôi. Con cũng thấy rồi đó. Ba, cứu con với. Ba cũng muốn cứu con mà. Ba, là muốn cứu được ai thì cứu người đó trước. Đây cũng là một loại sách lược mà. Ba cũng muốn hai đứa con đều sống. Không thể để hai đứa con cùng lúc gặp chuyện được. Không. Súng giả. Nam Tiểu Yêu, cô quá đáng rồi. Mẹ cô đã dạy cô thế nào vậy? Mẹ tôi sớm đã bị con tiểu tam mà ông nuôi chọc tức đến chầu trời rồi. Bà ấy không dạy tôi tứ tung lăng nhăng, để rồi lòi ra một đứa con riêng. Cô, sao cô dám nói chuyện với tôi như vậy? Các người khỏe thật đấy. Có muốn thử khẩu súng trên tay tôi không? Hai người bịt mắt lại. Cút khỏi tầm mắt tôi. Bây giờ cô còn cảm thấy Nam An có tình phụ tử với cô không? Nam Nguyệt đang lén lút chuyển tiền vốn của công ty Nam Tô. Việc chúng ta cần làm bây giờ là mua chuộc những người làm lâu năm của Nam Tô, thu mua số cổ phần còn lại trên tay bọn họ, cố gắng giành phần thắng về tỷ lệ phần trăm so với Nam Nguyệt. Nam Tô là sản nghiệp của mẹ tôi. Tôi muốn lấy lại tất cả những gì thuộc về mẹ tôi. Nam An vì Nam Nguyệt có thể vứt bỏ tính mạng của cô, cũng có thể đẩy cô vào chỗ chầu trời. Chẳng lẽ anh thật sự cho rằng tôi cái gì cũng không hiểu sao? Thế mà vừa tách ra thì Lục Vân Thâm đã. Tôi đã nghĩ kỹ rồi, giờ cô đừng mạo hiểm. Nam An có thể vì Nam Nguyệt mà hại cô. Anh nghĩ hắn quan tâm đến Nam Nguyệt sao? Hắn chỉ quan tâm bản thân thôi. Tất cả mọi thứ của hắn đều quan trọng hơn Nam Nguyệt. Vậy cô định làm gì? Sau khi tôi giả vờ bị bắt cóc thì đã vì quá sợ hãi mà bệnh tim tái phát, phải nhập viện. Anh giúp tôi một việc, nghĩ cách để cho Nam An và Nam Nguyệt biết chuyện. Trước khi tôi ngất đi đã nhắc đến mẹ mình. Lúc đó Nam An đã chọn Nam Nguyệt, giờ nhắc đến mẹ cô sẽ khiến ông ta áy náy. Không sai. Người trong ảnh chính là cha ruột của Nam Tiểu Yêu. Nghe nói là một người làm thuê nhỏ. 20 năm trước bị kẻ xấu bắn chầu trời ngoài ý muốn. Ý cô là ba của cô ta chỉ là một thằng vặn ốc vít. Chỉ cô ta
mà cũng xứng đáng ở bên cạnh ba tôi bao nhiêu năm như vậy sao? Mẹ cô ta cũng hèn hạ, lại dám ngang nhiên cắm sừng ba tôi. Không được, tôi phải cho ba tôi biết bộ mặt thật của cô ta và mẹ cô ta. Chị nói xem tên bắt cóc ngu ngốc đó sao không lấy mạng chị đi cho rồi. Quả nhiên là do cô thuê bọn họ đến. Nếu không thì sao cô có thể tỉnh lại được? Người ba yêu nhất là tôi. Cô chỉ là một thứ con hoang mà mẹ cô mang đến thôi. Nam Nguyệt, xem ra cô không biết xúi giục người khác bắt cóc sẽ có hậu quả gì đâu nhỉ? Tôi mặc kệ nó có hậu quả gì. Nhưng bây giờ chỉ có tôi là con gái ruột của Nam An. Tôi xem ai dám động vào. Theo điều 239 của Bộ luật hình sự, bắt cóc người khác làm con tin bị phạt tù có thời hạn 10 năm hoặc là tù trung thân, và còn phải chịu phạt tiền hoặc là tịch thu toàn bộ tài sản. Cao nhất hình như còn phải chịu án tử hình. Cô thật sự cho rằng đến lúc đó, với cái tính hám lợi như Nam An, ông ta sẽ vì một người sắp phải ngồi tù mà từ bỏ danh tiếng của mình sao? Không có việc gì thì nên đọc sách nhiều vào. Đừng có xem mấy cái thứ giống như cô, mấy bộ phim truyền hình vô bổ đó. Nam Tiểu Yêu, để xem cô có thể kiêu ngạo đến khi nào. Tôi nói cho cô biết. Cô làm gì vậy? Xin lỗi em gái. Chị biết chị không phải là con ruột của ba. Người ông ấy yêu nhất là em. Nhưng chị thật sự không thể buông bỏ tình cảm cha con bao nhiêu năm nay. Xin lỗi em gái. Chị thật sự. Nhưng em cũng không thể cứ vậy mà bắt cóc chị được chứ. Em làm vậy thì danh tiếng của ba để ở đâu chứ? Tôi Tiểu Yêu. Bác sĩ, cổ họng có gì không thoải mái sao? Không có gì, chỉ là có chút toàn thân không có sức lực thôi. Sao vậy ba? Ba lại vì cái thứ con hoang này mà đánh con. Cái Tô Khê đó trước khi kết hôn đã mang thai rồi. Bà ta cắm sừng cho ba đó. Con mới là con gái ruột của ba. Câm miệng cho ta. Thật là quá vô lý rồi. Đi theo ta. Chờ đó cho tôi. Cứ chờ xem, Nam Nguyệt. Tất cả những gì mà cô mơ tưởng, tôi sẽ từng chút hủy hoại hết. Bao gồm cả người cha mà cô lấy làm tự hào. Đại tiểu thư, tôi là Lý Hải, trợ lý của mẹ cô trước khi bà ấy qua đời. Mẹ cô dặn dò tôi vào thời điểm thích hợp thì đưa cái này cho cô. Thật sự tôi không phải là con ruột của Nam An sao? Ba cô tên là Lý Nham, là cảnh sát nằm vùng, bị người anh em tốt Nam An hãm hại, đến nỗi thân phận bị bại lộ. Càng trào phúng hơn là ba cô vậy mà lại là vì che chở cho Nam An mà còn bị lộ thân phận. Nam An sau khi được cứu ra, hắn ta cưỡng ép cưới mẹ cô. Lúc đó mẹ cô còn đang mang thai cô. Nam An sở dĩ để cô được sinh ra chính là muốn dùng điều này để uy hiếp, để mẹ cô phải thỏa hiệp. Thứ mà tôi phải thừa kế lại là tập đoàn nằm trong top 500 thế giới, hàng chục chi nhánh dưới trướng của Áo Kiệt. Mẹ cô, Tô Khê, là người ở tỉnh lân cận, là một đại gia bảo hiểm có tiếng tăm lừng lẫy. Còn ba cô, Lý Nham, từng là người thừa kế duy nhất của tập đoàn Áo Kiệt. Gặp khó khăn thì cứ tìm ta. Cháu ngoại, ta là ông ngoại của cháu. Đây là thứ mua dưới danh nghĩa của cháu. Ta già rồi, bây giờ giao lại cho cháu. Nhất định đừng để Nam An biết. Đến khi Nam Nguyệt biết được tài sản của Nam An thực chất đều nằm dưới tên của ta,
mà cô ta chỉ là người hữu danh vô thực thì sẽ có phản ứng đặc sắc đến nhường nào đây? Tài liệu kinh doanh. Ba có lấy tật tài liệu trong phòng con không? Ba sao lại đi lấy tài liệu trong phòng con chứ? Chứng cứ ta hại Nam Tiểu Yêu, nhất định không thể để ba phát hiện. Nam Tiểu Yêu, có phải cô lấy tài liệu của ta không? Nhất định là cô. Cô ăn trộm đồ của ta. Cô chính là đang ghen tị với ta. Ghen tị vì ta là con ruột của ba. Ta mới vừa khỏi bệnh thôi. Lúc ba về ta mới vừa tỉnh giấc. Nguyệt, chị con mới vừa khỏi bệnh, con đừng có làm loạn nữa. Cái gì? Chứng cứ hối lộ của ta? Ba, đây chính là tài liệu của con. Ba làm gì vậy? Sao ba lại như vậy? Đây chính là tài liệu của con. Đúng vậy. Ba, con tin Nguyệt tuyệt đối sẽ không làm chuyện này. Cô làm gì vậy? Ta nói chuyện với ba ta, tới lượt cô xen mồm sao? Alo, Nam Tổng, công ty có rất nhiều người đến kiểm tra sổ sách. Ba. Đồ ngu như cô mà cũng muốn đấu với ta. Đã bảo cô đọc nhiều sách vào rồi mà. Ba cho con về nhà đi mà, con là con gái ruột của ba mà. Cút. Tao không có đứa con gái vong ơn bội nghĩa như mày. Đồ yêu tinh hại người. Ba, không phải con. Nam Nguyệt, nếu cô còn tiếp tục vô lý gây sự như vậy nữa, đừng nói là nhận tổ quy tông, có thể đến cuối cùng ngay cả một căn nhà cũng không có được đâu. Nam Tiểu Yêu, là cô hãm hại ta. Cô với mẹ cô đều như nhau, đều là đồ tiện chủng. Nam Nguyệt, cô đừng có tự coi mình là cái gì cả. Mau cút ra ngoài cho ta. Được, cô chờ đó. Đại tiểu thư, tôi sắp quay về rồi, mong các cổ đông thúc bá hết lòng giúp đỡ. Đó là đương nhiên. Nhưng tình hình công ty hiện tại vẫn cần đại tiểu thư ra tay cứu vãn. Nam tổng ông ấy, kể từ khi Tô tổng qua đời, tập đoàn Nam Tô của chúng ta ngày càng đi xuống, đến ngày tan rồi. Lời này là sao? Nam An, những hạng mục mà ông ta tham gia đều không quang minh lỗi lạc. Vì lợi ích, thường xuyên đi lại ở những nơi bên lề vi phạm pháp luật và kỷ cương. Hơn nữa, ông ta còn muốn thâu tóm tập đoàn Nam Tô, tự mình gây dựng sự nghiệp. Đại tiểu thư, theo như tôi biết, ông ta đã chọn một vị trí tốt hơn tập đoàn Nam Tô hiện tại. Ông ta còn muốn đảo hết nhân viên kỳ cựu của tập đoàn Nam Tô chúng ta đi đấy. Đây đều là mồi câu tôi thả ra. Đó chính là khu CBD ngàn vàng khó kiếm. Hiện tại trả tiền mặt có thể được chiết khấu 15%, hơn nữa còn được tặng kèm một chỗ đỗ xe. Đến khi Nam An phát hiện ra mình đã dốc hết tiền tiết kiệm để mua khu đất trung tâm này, thì đây chỉ là một tờ giấy lộn. Đại tiểu thư, Cao Minh, cảm ơn các cổ đông đã nguyện ý đứng về phía tôi. Tôi nhất định sẽ không để tâm huyết của mẹ tôi rơi vào tay kẻ xấu như vậy. Ba, con nguyện ý làm người trung gian, đầu tư sản nghiệp cho ba. Tiểu Yêu, chuyện này ba sợ làm con mệt. Áo Tiệp là đối thủ một mất một con của ba sao? Áo Tiệp đấu với ba nhiều năm như vậy, là mối họa lớn trong lòng ba đó. Đây là chứng cứ tập đoàn Áo Tiệp mà con đã khổ cực tìm kiếm được. Con đó thông minh, năng lực giỏi, giỏi hơn Nam Nguyệt nhiều.
1 tháng sau, hôm nay,董sự trưởng tập đoàn Nam Tô Nam An vì nhiều tội danh mà bị bắt giữ. Trưởng nữ Nam gia, Nam Tiểu Yêu, kế thừa tập đoàn Nam Tô. Giải quyết xong rồi. Chúc mừng. Nên về nhà rồi nhỉ? Các con đều rất nhớ cô. Mấy đứa con của tôi độc lập hơn anh nhiều. Còn tận 1 tháng nữa mới đến Tết. Đến chúc Tết sớm vậy sao? Nam Tiểu Yêu, có phải cô làm không? Có phải cô đã hại ba tôi? Đúng, là tôi. Sao nào? Cô muốn vào đó bầu bạn với ông ta sao? Ba nuôi cô 20 mấy năm. Cô còn có chút lương tâm nào không? Cô có thời gian lo cho người khác, chi bằng lo cho bản thân mình đi. Nghe nói cô hình như vay nặng lãi. Nếu trong vòng 1 tháng không trả hết, cẩn thận bọn đòi nợ đến lấy tay cô đó. Cô lo cho bản thân mình đi, Tống Dương ca ca sẽ giúp tôi. Tôi cảm thấy có đôi khi cô ngốc thật. Dạo này cô không liên lạc với Tống Dương sao? Tống Dương ca ca, anh ấy bận lắm. Cô tưởng ai cũng như cô chắc. Hôm nay tâm trạng tôi tốt thì tôi sẽ cho cô biết một bí mật. Tống Dương của cô nghe nói gần đây dính vào thói cờ bạc, còn nợ những 80 triệu. Hình như nhà và xe đều đã thế chấp rồi. Bây giờ không biết trốn ở đâu để làm thuê quốc mướn rồi. Tôi không tin. Đáng tiếc thật, vẫn là không thể khiến ông ta đền mạng. Đối với mẹ tôi mà nói, đây có thể là cái kết tốt nhất. Ít nhất cả đời này của bà đã sống cho bản thân, không vì tôi mà chịu uy hiếp từ Nam An. Điểm này tôi cảm thấy rất vui mừng. Cô thật sự định tiếp quản cái mớ hỗn độn Nam Tô đó sao? Đây là tâm huyết cả đời của mẹ tôi. Hơn nữa, tôi luôn muốn để lại chút gì đó cho bọn trẻ. Sản nghiệp dưới trướng Lục thị đủ nuôi sống ba mẹ con cô. Tài sản trước hôn nhân mới là căn bản để an thân lập nghiệp. Đại ca xem tin tức chưa? Mẹ lợi hại quá. Chỉ cần ra tay một chút thôi, những người trước đây bắt nạt mẹ đều gặp xui xẻo rồi. Mẹ luôn luôn là tuyệt nhất. Đại ca, anh khi nào thì nhận lại ba vậy? Đúng vậy, chúng em còn đang chờ tụ họp với đại ca đó. Em sớm đã muốn cả nhà chúng ta đoàn tụ rồi. Không vội, vì hạnh phúc nửa đời sau của mẹ, chúng ta còn phải khảo nghiệm ba chúng ta thêm nữa. Còn phải khảo nghiệm ba sao? Em thấy ba đối với mẹ là thật lòng đó chứ. Chỉ là miệng cứng thôi. Tiểu Tuyết, em là người nhìn thấu lòng người nhất. Vấn đề tình cảm của ba mẹ còn phải. Không sao, vậy thì em sẽ lo lắng nhiều hơn vậy. Hai cái người này thật là không bớt lo. Mẹ của mấy đứa trẻ, khi nào thì con cưới người ta về đấy? Cô ấy không muốn. Vậy sao con không nghĩ xem vì sao cô ấy lại không muốn chứ? Con sẽ cho cô ấy một hôn lễ long trọng, cũng cho cô ấy một danh phận. Con thật sự còn không bằng một đứa trẻ. Đầu gỗ, đầu gỗ. Con cho rằng cô ấy thiếu một danh phận sao? Vậy ý cô ấy là gì? Tự con suy nghĩ cho kỹ đi. Đừng giống như cha con năm xưa phụ lòng mẹ con. Còn nhớ chuyện ở Mỹ trước khi ba con mất không? Ông nói là con riêng Lục Hạo, năm xưa bố con cầu xin ta để nó trước khi thành niên trở về nhà chúng ta. Vì đứa con riêng này, ông ta tốn không ít tâm cơ đấy. Con và mẹ con chịu khổ rồi. Nếu như con không muốn, cũng không sao cả. Nó có về hay không cũng không ảnh hưởng lớn đến con. Chỉ cần lần này con có thể chiếm được đầu tư của tập đoàn An Mễ Nhĩ của Mễ Quốc, thì vị trí người đứng đầu tập đoàn Lục thị chắc chắn là của con. Mễ Quốc, An Mễ Nhĩ. Đúng. Hiện tại tất cả các công ty trong nước đều đang cạnh tranh đấu thầu. Lần này cũng là thử thách cuối cùng, xem con có thể chiếm được vị trí người đứng đầu Lục thị hay không. Nam Tiểu Yêu, cô còn ngủ được sao? Làm gì? Chói mắt. Anh lại định giở trò gì đấy? Tôi hỏi cô lần cuối, rốt cuộc cô còn chuyện gì giấu tôi? Sao đến giờ anh vẫn không chịu tin tôi? Chuyển ra ngoài, không ở cùng anh nữa. Sao? Chột dạ nên sốt sáng chuyển đi vậy sao? Tôi mới không có. Vốn dĩ danh không chính, ngôn không thuận, không nên ở đây. Danh không chính, ngôn không thuận. Ngày mai chúng ta đi đăng ký kết hôn. Tôi không đi. Chuyện vị hôn thê tôi đã giải quyết xong rồi.
cô còn lý do gì để không đi? Anh giúp tôi. Chỉ có một lần nhỏ thôi mà. Cùng lắm thì ngày mai. Tôi nhường cơ hội hợp tác giữa Nam Tô và tập đoàn tài chính An Mễ Nhĩ cho anh. Như vậy cũng bớt đi một đối thủ cạnh tranh. Đâu phải nhất định phải gả cho anh. Cạnh tranh công bằng. Với thực lực của Lục thị. Không cần. Lục tổng, anh ngầu quá đi. Vậy mà em còn không chịu gả cho anh. Đợi đến khi nào anh học được cách nói tiếng người, biết tôn trọng người khác, em sẽ xem xét lại. Anh có thiếu cái gì đâu. Đúng là đồ đầu gỗ. Lục tổng, người đã lừa của tôi 300 triệu, tìm được chưa? Là IP ở nước ngoài. Nước ngoài? Ý của anh là bây giờ hắn đang ở nước ngoài, địa chỉ IP hiển thị ở Mễ Quốc. Mặc kệ hắn ở đâu, đào 3 thước đất cũng phải tìm hắn ra cho tôi. Vâng. Boss, cậu đã tìm ra chưa? 300 triệu anh bị tống tiền sao? Im miệng, lẽ nào boss chứa danh lại không tìm được? Tôi ngược lại còn tra ra được chuyện khác, phát hiện 300 triệu đó của anh là đối phương xứng đáng được nhận. Không có cậu thì tôi sẽ tìm người khác xứng đáng hơn. Không cần tìm nữa, tin rằng rất nhanh thôi các người sẽ gặp lại nhau. Tạm biệt. Alo, Tiểu Phong. Sao giờ này con lại nhớ ra gọi điện cho mẹ vậy? Không tiện sao? Có phải mẹ đang ở cùng ba không? Mẹ chỉ sợ ba con phát hiện ra sự tồn tại của con thôi. Bây giờ mẹ chỉ còn lại mình con thôi. Tiểu Vũ và Tiểu Tuyết đều đã đầu hàng rồi. Vậy còn mẹ thì sao? Cũng đầu hàng rồi sao? Có phải mẹ sắp gả cho ba rồi không? Đương nhiên là không rồi. Con định nhận ba sao? Không vội, để con thử thách ba đã. Con định làm gì? Con đừng làm vậy đấy nhé. Yên tâm đi mẹ, tin con. Sẽ không có chuyện gì đâu. Cũng phải, con còn chín chắn hơn cả ba con nhiều. Lục tổng, nhà đầu tư lớn nhất nước Mễ, tập đoàn An Mễ Nhĩ đã đến rồi. Người phụ trách của họ là ai? An Lâm. An Lâm. Mỗi lần tôi nghe thấy cái tên này đều có một dự cảm chẳng lành. Lục tổng, gần đây có phải ngài chịu áp lực lớn quá không? Có lẽ vậy. Lần đấu thầu này, Lục thị chúng ta nhất định phải có được. Vâng, tiếp đã chu đáo. Lần đấu thầu này có lẽ còn quan trọng hơn cả việc cạnh tranh chức vị tổng tài. Hiểu rồi. Ngài An Lâm, ngưỡng mộ đại danh đã lâu. Quá khen. Xin mạo muội nói thẳng, lần hợp tác với quý công ty này tôi nhất định phải có được. Lục tiên sinh là đại diện cho cá nhân hay là Lục thị? Có gì khác nhau sao? Tôi chỉ muốn hợp tác với cá nhân Lục tiên sinh thôi. Không, nói chính xác hơn là một cuộc giao dịch. Giao dịch. Lục tổng, chào ngài, đây là em gái tôi, An Kỳ. Ý của anh là gì? Muốn hợp tác thì trước hết phải liên hôn. Lục tổng hiểu ý rồi chứ? Liên hôn? Không biết ngài để mắt đến người con nào của Lục gia chúng tôi vậy? Lục tổng chính là nhân trung long phượng. Ngoài ngài ra, không ai xứng với em gái tôi cả. Không thể nào. Đây chính là thành ý hợp tác của Lục tiên sinh với tôi. Tôi không thể dùng hôn nhân của mình để làm giao dịch được. Huống hồ tôi đã có người trong lòng rồi. Tầm quan trọng của việc hợp tác với tôi, Lục tổng hẳn là nên hiểu rõ. Tôi không thể thay đổi chủ ý được đâu. Đừng nên quyết định quá sớm. Tôi cho anh 3 ngày để suy nghĩ. Cứu tôi! Cứu tôi! Cứu tôi! Tránh ra! Cút đi, tôi đã báo cảnh sát rồi. Mày chờ đấy, để tao bắt được, nhất định tao sẽ không tha cho mày đâu. Cứu tôi sai rồi. Đưa tôi về khách sạn. Tôi đã báo cảnh sát rồi, sẽ có người đưa cô về thôi. Sao anh lại thấy nguy mà không cứu thế? Tôi chạm vào người phụ nữ khác, vợ tôi sẽ ghen đấy. Anh... Sao anh lại máu lạnh như vậy? Thật là chuyện lạ có thật. Con trai tìm phụ nữ gài bẫy bố già. Đúng là có bản lĩnh. Thử thách thôi, không hiểu thì đừng có nói linh tinh. Được, thử thách. Nhưng mà anh ta cũng không mắc câu mà. Vậy thì thêm một liều thuốc mạnh nữa. Quả không hổ danh là trưởng tử của Lục Vân Thâm. Đúng là điên thật.
Lục tổng suy nghĩ thế nào rồi? Xin lỗi, vì đã khiến ngài thất vọng. Nếu đã như vậy thì tôi cũng không ép người quá đáng. Tôi lùi một bước, đổi một người khác liên hôn với tôi. Ai? Đại tiểu thư Nam gia. Nam Tiểu Yêu. Cô ấy là vợ tôi, còn chưa thành hôn. Đều có biến số. Mời về cho. Đừng quên, An Mễ Nhĩ sẽ không chờ đợi ai. Lục tổng định chọn thế nào? Mong ngài suy nghĩ kỹ. Sao thế? Sao trông mệt mỏi thế? Tiểu Yêu, anh thật sự yêu em. Chúng ta ngày mai đi đăng ký kết hôn đi. Sao đột ngột vậy? Nếu như anh không có gì trong tay, em còn ở bên anh không? Đã xảy ra chuyện gì? Lục thị phá sản rồi sao? Nghe nói con từ chối điều kiện của An Mễ Nhĩ. Đúng vậy, điều kiện của đối phương quá khắc nghiệt. Nói thử xem, anh ta muốn liên hôn, con không muốn. Con không phải là người do dự. Có thể thấy điều kiện của đối phương thật sự quá khắc nghiệt. Gia Gia, xin lỗi vì đã làm ông thất vọng. Alo. Được. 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 Tình yêu và sự nghiệp, chọn một trong hai. Vân Thâm, con nên trưởng thành hơn rồi. Tôi bảo cậu đi điều tra An Lâm. Điều tra thế nào rồi? Anh ta quả thật là nhắm vào ngài mà đến. Tôi với anh ta không thù không oán. Tại sao anh ta lại tính kế tôi? Chẳng lẽ sau lưng anh ta có người chỉ thị? Thế mới đúng chứ. Đi điều tra xem ai là người đứng sau chỉ thị anh ta. Vâng, chờ đã. Hacker, An Mễ Nhĩ, đều đến từ nước Mễ. Anh nói xem hai người họ có liên hệ gì không? Họ có phải là trùng hợp không? Tôi không bao giờ tin vào sự trùng hợp vô duyên vô cớ. Tiếp tục theo dõi An Lâm. Vâng. Sao tôi cứ cảm thấy có người đang theo dõi chúng ta? Cảm giác của chú đúng đấy. Cậu vẫn nên nhanh chóng về Mễ Quốc đi. Cứ tiếp tục như vậy, cậu sẽ nhanh chóng bị Lục Vân Thâm tìm được thôi. Tôi không muốn. Tôi muốn xem mẹ và quyền thế. Hắn rốt cuộc chọn cái nào? Đàn ông coi trọng sự nghiệp. Anh ta đương nhiên chọn quyền thế rồi. Vậy thì cả đời này tôi sẽ không gặp lại hắn, còn phải phá hủy công ty của hắn. Lục tổng, bên cạnh An Lâm có một đứa bé. Đứa bé? Vâng. Chưa từng nghe nói anh ta kết hôn mà. Sao lại có đứa bé? Xem ra đứa bé này rất quan trọng với anh ta. Anh muốn lấy đứa bé này làm điểm đột phá. Đi điều tra. Vâng. Tiếp cận đứa bé này, để cho người đàn ông bên cạnh nó từ bỏ yêu cầu hợp tác, trực tiếp hợp tác. Tôi sẽ không dây dưa với em nữa. Đứa bé nào? Tiêu rồi. Sao hai người này đột nhiên về nước rồi? Tiểu Phong còn bị Lục Vân Thâm phát hiện nữa. Bây giờ anh đã bắt đầu ra tay với trẻ con rồi sao? Em có biểu cảm gì vậy? Sao? Em quen sao? Sao có thể quen được? Tôi không quen. Được. Vậy chuyện này giao cho cô làm. Hợp tác lớn như vậy, tôi sợ sẽ bị làm hỏng mất. Cứ yên tâm làm đi. Đã tra ra IP của hacker đó rồi, từ nước ngoài về nước rồi. Tốt lắm, tiếp tục theo dõi. Mẹ ơi, cuối cùng mẹ cũng đến rồi. Lẽ ra con không nên đến. Con có thể không đến sao? Tiểu Vũ và Tiểu Tuyết đều đã thất thủ rồi. Con sợ mẹ cũng sẽ thất thủ. Trong lòng con, mẹ của con dễ bị khuất phục đến vậy sao? Vậy mẹ không ngại nếu con cho hắn một chút thử thách chứ? Hắn ta đã bỏ rơi chúng ta bao nhiêu năm, anh ta cũng không hề hay biết. Nhưng anh ta thật sự nợ các con rất nhiều. Vậy thì xem lựa chọn của hắn ta đi. Nếu hắn ta đã chấp nhận thử thách, vậy thì chúng ta sẽ đoàn tụ với hắn ta. Lâu rồi không gặp. An Lâm, anh thật là... Nhớ tôi sao? Lục tổng đã tra ra thông tin của hacker đó rồi. Hacker đó rốt cuộc là thần thánh phương nào? Nói ra anh có thể không tin, nhưng anh không tin cũng phải tin. Đừng có úp mở nữa, mau nói đi. Địa chỉ IP theo dõi được hiển thị ở bên cạnh An Lâm. Yên là hacker là đứa bé đó. Sao có thể chứ?
Nó vẫn chỉ là một đứa trẻ. Không chỉ vậy, Nam tiểu thư dường như có mối quan hệ không hề tầm thường với An Lâm. An Lâm, Chu An, các người đang làm gì vậy? Quan hệ của các người là gì? Lục tiên sinh, chẳng phải đã thấy rồi sao? Cô ấy là của tôi. Cô ấy không phải của ai cả. Chưa bao giờ là vật phụ thuộc của ai cả. Anh, tôi nghĩ Lục tổng không nên quên chứ. Hôm nay là hạn chót. Tôi cho anh để cô ấy lại. Hợp tác thuận lợi. Đưa cô ấy đi. Hợp tác tan vỡ. Hay là tôi vẫn nên đi theo anh ta đi? Hợp đồng này rất quan trọng với anh. Mất đi lần hợp tác này, tôi nghĩ Lục tổng nên rõ chứ. Ngài sẽ mất tất cả, bao gồm cả vị trí tổng tài của ngài. Tôi sẽ không từ bỏ Nam tiểu yêu. Ra ngoài đợi tôi. An tiên sinh, nếu anh không muốn tôi đưa anh ra tòa thì nên dừng lại đi. Anh kiện tôi với tội danh gì? Tống tiền. Muốn thêm tội thì lo gì không có cớ. Anh tống tiền tôi 300 triệu. Anh không nhận sao? 300 triệu. An Lâm gánh tội thay tôi rồi. Vậy đi, chúng ta mỗi người nhường một bước. Nếu An tiên sinh bằng lòng hợp tác với tôi và không đưa ra bất kỳ điều kiện hà khắc nào nữa thì 300 triệu này tôi có thể không truy cứu. Lục tiên sinh có bằng chứng gì chứng minh là tôi tống tiền anh? Có phải là anh hay không không quan trọng. Anh sẽ thấy nguy không cứu người tống tiền tôi sao? Xem ra Lục tiên sinh vì lần hợp tác này thật là phí hết tâm cơ. Phí hết tâm cơ. Không, là đầy thành ý. 300 triệu là cái giá trên trời, cũng là án tử. Cho phép tôi suy nghĩ một chút. Tôi cũng chỉ cho anh 3 ngày thôi. Nếu không thì gặp nhau ở tòa. 300 triệu là anh ta nợ các cháu tiền cấp dưỡng bao năm qua. Sao có thể là tống tiền chứ? Hắn không biết nếu hắn kiện chú ra tòa thì sao? Có bị tuyên án tử không? Không đâu. Đừng lo lắng. Hay là cháu nhận người thân luôn cho xong. Cháu tự chui đầu vào giọ. Chẳng phải cháu muốn thử thách anh ta sao? Sự an toàn của chú quan trọng hơn. Như vậy có phải chứng minh mẹ cháu vẫn rất quan trọng trong lòng anh ta không? Thế giới của người lớn các người phức tạp quá. Cháu không quản được nhiều như vậy. Chắc là cháu đã bị bại lộ thân phận hacker ở trong mắt Lục Vân Thâm rồi. Lần này anh ta chỉ đang thăm dò thôi. Vậy cháu lại hack hắn ta thêm lần nữa. Cô với cái người họ An kia trước đây quen nhau sao? Coi như là vậy đi. Anh ta có ý với cô. Vì cô mà còn muốn bàn điều kiện với tôi nữa. Chỉ là bạn bè bình thường thôi. Các người đã nói chuyện gì? Tôi dùng tội tống tiền để anh ta xuống. Tống tiền? Anh ta tống tiền anh? Đúng vậy. Trước đó có một hacker tống tiền tôi 300 triệu. Tôi đã tra được IP của hacker đó. Ngay bên cạnh anh ta. Anh ta vì bảo vệ hacker đó chỉ có thể đồng ý điều kiện của tôi. Hacker tống tiền Lục Vân Thâm 300 triệu. Sao giống tác phong của Tiểu Phong vậy? Chẳng lẽ thật sự là Tiểu Phong làm? Boss, Kinh, cháu chính là hacker đã lừa ta 300 triệu đó. Ăn nói với sư phụ như vậy hả? Lễ bái sư của tôi đâu? Lừa ta 300 triệu còn muốn làm sư phụ của ta? Nằm mơ đi. Xem ra ông vẫn còn muốn tôi hack hệ thống công ty ông thêm lần nữa. Cháu muốn gì? 20% cổ phần của Lục thị.
Không, 30% cổ phần. Gặp nhau ở tòa, ông không muốn cưới vợ nữa sao? Xem vị hôn thê cũ của ông làm chuyện tốt gì kìa. Gì cơ? Cô ta lại còn liên hợp với Nam Nguyệt hãm hại Nam Tiểu Yêu. Ông định làm gì? Đến Hứa gia. Vân Thâm, sao cậu lại đến đây? Đến thăm Mộng Giao sao? Xem đi, bá phụ Hứa. Tất cả đều là Mộng Giao làm. Sao có thể? Nếu nhà họ Hứa không nỡ dạy dỗ cô ta, tôi không ngại ra tay. Đừng. Mộng Giao bị ông nội nó cưng chiều hư rồi. Tôi tìm cách cho nó ra nước ngoài du học. Cuối cùng cũng thông suốt rồi. Nếu con có thể có được trái tim của Tiểu Yêu, vậy thì mùng 8 tháng sau cho cô ấy đường đường gả vào nhà chúng ta. Lục Hạo cũng sẽ tham dự hôn lễ của con. Bố. Lục Hạo, con riêng Lục gia, em của Lục Vân Thâm, 8 năm rồi. Cuối cùng ông nội cũng cho phép con về rồi. Lần này con nhất định phải lấy lại tất cả những gì thuộc về con. Các người là ai? Chúng tôi là ai không quan trọng. Tôi muốn cùng anh bàn một giao dịch. Tôi và cậu ấy làm con tin của anh. Anh làm tân lang của Nam Tiểu Yêu. Tại sao các người lại giúp tôi? Anh không phải muốn báo thù Lục Vân Thâm sao? Phải. Được. Thành giao. Tiểu Yêu, tôi và Tiểu Phong bị bắt cóc rồi. Mau đến cứu chúng tôi, Tiểu Phong. Anh là ai? Rốt cuộc anh muốn làm gì? Anh mau thả họ ra. Làm một giao dịch đi. Tiểu mỹ nhân, chỉ cần anh đồng ý thả họ ra, tôi nguyện ý đáp ứng mọi yêu cầu của anh. Được. Cô là người phụ nữ Lục Vân Thâm yêu nhất, làm cô dâu của tôi. Cái gì? Sao cô dâu lại ra trước thế này? Đúng vậy. Còn chú rể đâu? Mời mọi người xem video này. 8 năm trước, Lục Hạo đã cho tôi rất nhiều tiền, bảo tôi ở trên xe của Lục Vân Thâm giở trò. Sau đó hắn ta lại muốn lấy mạng tôi diệt khẩu. May mà tôi mạng lớn, có người đã cứu tôi. Lục Hạo, anh bị tình nghi sát hại trưởng tử Lục gia, Lục Vân Thâm. Chứng cứ xác thực, xin hãy phối hợp với chúng tôi tiếp nhận điều tra của cảnh sát Nam Tiểu Yêu. Cô nguyện ý phối hợp với tôi, hóa ra là vì có được những chứng cứ này. Lục Hạo, anh trốn không thoát đâu, mau chóng đầu hàng đi, thả tôi rời đi. Nếu không tôi sẽ lấy mạng cô ta. Lục Hạo, những tư liệu đó là do tôi dẫn cảnh sát đi tìm, không liên quan đến Tiểu Yêu. Anh thả cô ấy ra. Hóa ra là các người phối hợp lại để hại tôi. Lục Hạo, anh bình tĩnh lại đi, thả cô ấy ra. Đừng làm hại Tiểu Yêu. Nếu như cần con tin, tôi có thể. Hóa ra cô gái anh thích nhiều năm chính là cô ấy. Đúng, tôi không thể thả cô ấy ra. Tôi cần sống sót. Lục Hạo, rốt cuộc tại sao lại phải làm như vậy? Dựa vào cái gì mà ai ai cũng có thể mắng tôi là đồ con hoang? Còn cả cô nữa, Nam Tiểu Yêu, cô cũng lừa tôi. Rõ ràng tôi cũng là huyết mạch của Lục gia. Tại sao tôi không có được tất cả những gì thuộc về tôi? Lục Hạo, mẹ của cậu là con gái của ân sư tôi. Bà ấy bị kẻ xấu cưỡng gian sinh ra cậu, dẫn đến tinh thần thất thường. Sau này khi bệnh tái phát, bà ấy đã sát hại mẹ của Vân Thâm. Vân Thâm tận mắt nhìn thấy mẹ của cậu ấy mất ngay trước mặt, cho nên cậu ấy mới hận cậu như vậy. Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Không thể nào. Các người đều gạt tôi. Tiểu Yêu, các người đều gạt tôi. Em không sao chứ? Em không sao. Vậy thì hôn lễ tiếp tục. Chúng tôi giúp anh giải quyết một rắc rối lớn như vậy. Chỉ vậy mà đã muốn cưới cô ấy đi rồi sao? Không hỏi ý kiến người nhà chúng tôi sao? Vậy ý của anh là gì? Theo đuổi lại Tiểu Yêu của chúng tôi. Được, tôi theo đuổi.
Muốn ra ngoài? Nghĩ kỹ rồi chứ? Lần cuối cùng. Tiểu yêu. Không phải anh đi làm chui rồi sao? Còn sống sao? Trốn ra được. Tôi giỏi không? Tiểu yêu, tôi có một câu muốn nói với cô. Người đàn ông này không thể ở đây. Vị hôn phu của tôi, tại sao không thể ở đây? Cô. Hai người sớm đã sau lưng tôi, lén lút cấu kết với nhau. Đồ đê tiện này. 6 năm trước, khi anh và Nam Nguyệt ở cùng nhau, anh nên hiểu rõ bản thân sẽ có kết cục gì rồi chứ. Cô sớm đã biết rồi. Ngày đính hôn, tôi tận mắt nhìn thấy. Bằng chứng hình ảnh, bao gồm cả ngày chụp, tôi đều có cả. Tống Dương, giữ lại cho mình chút thể diện cuối cùng đi. Từ nay về sau, chúng ta đường ai nấy đi, ai về nhà nấy. Anh đừng đến làm phiền tôi nữa. Lục Vân Thâm, bây giờ anh đào góc tường của tôi, anh đắc ý lắm đúng không? Tôi sớm nên đề phòng anh mới phải. Lúc còn học đại học, tôi đã nên đề phòng anh rồi. Nói đi, là sao? Tống Dương là đàn anh cùng khoa đại học với tôi. Lúc đó anh ta biết tôi thích cô, gửi ngay ảnh cặp đôi của hai người cho tôi, để tôi hết hy vọng. Cho nên đêm đó 6 năm trước, không phải là trùng hợp. Đâu ra nhiều trùng hợp như vậy chứ. Hôm đó, tôi biết cô đính hôn. Tôi cố ý đặt buổi ký kết hợp đồng ở khách sạn nơi cô tổ chức lễ đính hôn. Sao anh tâm cơ vậy? Tôi không muốn phá hoại lễ đính hôn của cô. Tôi chỉ muốn nhìn cô hạnh phúc. Nhưng cũng nhờ tôi đến đó, vì cô không hề hạnh phúc. Sáu năm trước. Chúc mừng Vân Thâm ca, thành công giành được dự án lớn của Nam Đằng. Cảm ơn. Vân Thâm ca, anh nói xem, chúng ta sắp đính hôn rồi, anh còn khách sáo với em như vậy làm gì? Là ông nội chọn, không có nghĩa là tôi thích. Tôi còn có việc. Đi trước đây. Lát gặp lại nha, Vân Thâm ca. Anh ta uống vào, sẽ không xảy ra sai sót gì chứ, yên tâm đi. Lần này là thuốc đặc trị tăng cường đó. Một lần là dính ngay, lát nữa còn sẽ đến phòng của Vân Thâm ca. Đảm bảo một lần là trúng ngay. Gạo sống nấu thành cơm. Nhà họ Lục 3 đời đơn truyền. Ông cụ Lục kia là muốn có cháu trai nhất đó. Nếu còn thật sự mang thai con của nhà họ Lục, vậy thì coi như chúng ta ôm được cái đùi này rồi. Nỗi lo cấp bách của Hứa gia chúng ta đã được giải quyết dễ dàng rồi. Tống Dương, đồ khốn kiếp. Lục tổng, ngài, có phải ngài không khỏe trong người không? Hay là về phòng nghỉ ngơi trước đi. Phòng số 9, chỗ này cứ để tôi trông. Trông chừng bọn họ cho kỹ vào. Vâng. Thuốc em đã bỏ xong rồi. Yên tâm đi, 3 tên bợm rượu ở phòng số 6 đủ để chơi xỏ cô ta rồi. Nam tiểu yêu, 3 tên bợm rượu vào ngày đính hôn đã làm nhơ nhúc cô cũng không còn là đại tiểu thư Băng Thanh Ngọc Khiết nữa rồi. Bỏ thuốc, còn để lũ bợm rượu làm nhơ nhúc cô gái trong trắng. Thảo nào Lục tổng bảo tôi trông chừng bọn họ. Hai người này thật ghê tởm. Lục tổng của chúng ta vẫn luôn lương thiện như vậy. Lát nữa tăng 2 ở đâu vậy? Ở đâu cơ? Xong rồi. Vậy nên hôm đó anh cố tình vào nhầm phòng của em. Anh không có. Hôm đó số phòng của em bị hỏng, vừa hay cửa cũng không đóng, nên anh mới. Anh còn thấy lạ nữa chứ. Nhưng cũng may là em. Hôm đó em ăn mặc cũng quá là. Phải, cũng may là anh.
Em nói gì cơ? Không có gì. Nam Tiểu Yêu, em cũng có lúc biết xấu hổ cơ đấy. Đã đến lúc thêm chút lửa rồi nhị ca. Cho ba của chúng ta uống chút thuốc mạnh vào. Như vậy không hay đâu nhỉ? Anh còn cần ba nữa không hả? Vâng, công chúa. Nam tiểu thư, có vài lời tôi vẫn luôn muốn nói với cô. Chuyện gì? 6 năm trước, Lục lão gia vốn định sắp xếp cho Lục tổng ra nước ngoài khai phá thị trường hải ngoại, nhưng anh ấy lại vì thích một cô gái mà luôn ở lại đây. Lụy tình. Một ngày nọ của 6 năm trước, anh ấy gọi điện cho tôi. Anh ấy nói muốn kết hôn rồi. Sau đó thì sao? Sau đó tôi hỏi anh ấy là ai vậy. Anh ấy liền nói với tôi là một người mà anh ấy đặc biệt thích. Anh ấy bảo tôi nghe theo sự sắp xếp của anh ấy mà chuẩn bị là được. Kết quả ngày hôm sau, cô liền bỏ trốn. Anh ấy đã tìm cô suốt nhiều năm trời. Trợ lý Lâm, anh nói nhiều thật đấy. Trời ơi, tôi nói cho cô biết, câu này tôi đã kìm nén lâu lắm rồi. Thật đó, tôi chưa từng thấy anh ấy khóc bao giờ. Một cô gái mà anh ấy thầm mến 10 năm trời bỏ trốn, anh ấy đã khóc nguyên một đêm. Nam tiểu thư, tôi nói cho cô biết, anh ấy thật sự thích cô, thật sự rất rất thích cô. Thật đó. Anh biết quá nhiều rồi đấy. Xuống xe. Nam tiểu yêu, em cười gì đấy? Nếu như em uống nhầm thuốc, bây giờ chúng ta đến bệnh viện rửa ruột vẫn còn kịp đấy. Không phải. Bây giờ anh vẫn là trong thời gian khảo sát, từ người theo đuổi đến lúc làm chồng. Sao anh ăn nói cay nghiệt thế? Anh đã nghĩ kỹ chưa? Em thành thật khai báo đi. Hôm nay anh sẽ về làm đồ ăn ngon cho em. Vậy nếu em không thành thật khai báo thì sao? Vậy thì cũng phải làm đồ ăn ngon cho em. Thế này mới đúng chứ. Ngoan như vậy từ sớm thì giờ này đã có đứa thứ tư rồi. Nhà tôi không có đầu bếp, ăn tạm đi. Anh làm sao? Đúng vậy, em mau nếm thử đi. Nếu em thích ăn, sau này mỗi ngày anh đều làm cho em ăn. Sữa đậu nành cũng là tự anh xay sao? Lục phu nhân, yên tâm đi, sau này nhất định anh sẽ nuôi em thật tốt. Tuyệt vời. Anh đau bụng. Sao thuốc của anh cứ đến lúc quan trọng mới có tác dụng thế? Vừa nãy bầu không khí còn tốt như vậy. Không phải em bảo anh sao? Ôi trời, thật là hết nói nổi, giống hệt ba, cái gì cũng làm không xong. Khóc, chỉ biết khóc, không biết giống ai nữa. Đau bụng. Đau bụng sao? Để em xoa cho anh. Sau này em cũng sẽ chăm sóc anh như vậy chứ? Đương nhiên rồi. Bạn thân tìm em có việc, em ra ngoài một lát. Đợi đã. Bạn thân? Em có bạn thân từ khi nào vậy? Hơn nữa, em còn có chuyện gì anh không được biết sao? Cái tính chiếm hữu của anh lại đến rồi đấy sao? Đàn bà làm việc, đàn ông bớt quản đi. Em... Mẹ, có phải bây giờ mẹ vui đến quên cả lối về rồi không? Đừng quên là con vẫn chưa nhận tổ quy tông với Lục Vân Thâm đâu đấy. Vậy con định khi nào thì nhận tổ quy tông với ba? Gần đây. Anh ta cũng được đấy chứ. Bây giờ con lại không thiếu tiền, cũng không thiếu tình thương của cha, việc gì phải tìm cha nhận làm gì? Đợi đến khi nào hắn mang ra 30% cổ phần của Lục thị, làm sính lễ rồi tính tiếp. Con có Nam Tô và nhiều công ty khác, cũng không thiếu tiền. Chuyện này không liên quan đến việc có tiền hay không. Đây là thành ý của nhà trai. Được thôi bảo bối.
Gọi điện cho ai đấy? Trông thân mật thế. Có ai đâu. Anh nghe nhầm rồi đấy. Em không được có người đàn ông khác. Có biết không hả? Lâm Lãng, đi điều tra cho tôi. Ngoài An Lâm ra, Nam Tiểu Yêu còn tiếp xúc với người đàn ông nào khác không? Luôn có cảm giác cô ấy còn chuyện gì đó giấu tôi. Vâng. Điều tra suốt. Tôi giống như cục điều tra liên bang ấy. Mỗi ngày cho tôi bao nhiêu tiền vậy hả? Chẳng trách Nam tiểu thư người ta không đồng ý kết hôn. Cái bệnh đa nghi này thật sự phải chữa trị. Gặp nhau, tôi sẽ cho anh một bất ngờ. Tiểu Vũ, Tiểu Tuyết, sao các con lại ở đây? Ba, cậu uy hiếp chúng. Nếu như phải, Lục tiên sinh, ông sẽ làm gì? Tống cậu đến trại giáo dưỡng lớn nhất. Lục tổng quả nhiên bá đạo. Giới thiệu cho ông một chút, đây là em gái tôi, Nam Tiểu Tuyết. Nam Tiểu Tuyết là em gái của cậu? Vậy nói như vậy, cậu cũng là con trai của ta. Đừng nhận bừa người thân. Tôi cũng không định nhận ông. Tôi không thiếu con trai. Tôi chỉ là không muốn để huyết mạch của Lục thị lưu lạc bên ngoài. Ông bắt đầu nghi ngờ tôi từ khi nào? Từ khi cậu về nước và ngày đầu tiên gặp An Lâm, tôi đã phái người bí mật lấy tóc của cậu đi giám định. Ông dựa vào đâu mà cho rằng tôi là con trai ông? Tôi cũng không chắc chắn. Nhưng mấy người các cậu, người này đến người khác xuất hiện, khiến tôi thực sự không yên tâm. Tôi đã làm hết các giám định, có chuẩn bị vẫn hơn. Đại ca, anh nhận ba đi. Ba thật sự cũng được đấy. Đại ca không nhận ba. Ba có cần anh ấy không? Ta sẽ không bỏ rơi các con. Các con không nhận ta, nhất định là vì ta làm chưa đủ tốt. Đại ca, anh mở mắt ra nhìn đi. Cảm động quá đi. Lúc đầu sao ông không đến tìm mẹ con tôi? Mấy năm trước, ta không biết sự tồn tại của các con. Ta cũng không biết mẹ các con mang thai các con. Nhưng chuyện này, suy cho cùng vẫn là lỗi của ta. Tiểu Phong, con hết hệ thống tập đoàn của ta, là đang báo thù những năm qua. Ta đã bỏ rơi mẹ con các con đúng không? Trong giới đều nói ông là kẻ giả tạo, vì đạt được mục đích mà không từ thủ đoạn. Lạnh lùng bạc tình, trở mặt không nhận người. Tôi thừa nhận lúc đó tôi đã quá chủ quan quyết đoán. Con đoán xem các tổng tài khác đánh giá ta thế nào? Bọn họ nói có một bầu nhiệt huyết dại dột và lòng tốt nực cười. Nếu không phải có đầu óc kinh doanh khá tốt và tinh thần sự nghiệp mạnh mẽ, e rằng đã sớm bị bọn họ đuổi ra khỏi giới tổng tài rồi. Ông tự khen mình cũng hơi quá đấy. Con còn không phải giống ta sao? Mọi người, bụng anh đau quá. Đừng giả vờ nữa. Chăm sóc anh bao nhiêu ngày như vậy, anh khỏi lâu rồi. Em cũng chưa giải thích rõ ràng cho anh mà. Sao lại còn một người mà em lại không nói cho anh? Thứ gì quá dễ có được thì anh lại không biết trân trọng. Anh đã nợ các con quá nhiều rồi. Phần còn lại tự anh giải quyết đi. Vâng, cũng nên học cách trưởng thành rồi. Phải học cách yêu người khác. Đúng vậy. Anh đó chính là quá sĩ diện, lại còn thích ra vẻ tổng tài. Bệnh đa nghi, tính kiểm soát lại cao. Có miệng mà không nói, chỉ biết một mình ở sau lưng lén lút khóc thút thít. Khóc? Ai khóc chứ? Lâm Lãng, con biết Tiểu Vũ giống ai rồi? Cậu bé mít ướt. Con cũng biết con giống ai rồi. May mà con giống mẹ. Phải, hai người mãi mãi đều là công chúa nhỏ. Chúng ta ba người mãi mãi đều là người hầu của hai vị công chúa nhỏ. Em biết hôm nay là ngày gì không? Ngày này 6 năm trước, chúng ta bị hạ thuốc, nhầm anh thành trai bao. Sau đó thì thuốc đêm đó
còn chưa đủ để khiến anh động tình. Bầu không khí đến đây là ổn rồi, đừng có làm lố. Lâm Lãng, cậu không muốn làm việc nữa có phải không? Ôi trời, ba vị tổ tông nhỏ, đi nhanh thôi. Ba tháng sau. Tiểu yêu. Tiểu yêu. Nam tiểu yêu. Nam tiểu yêu. Tiểu yêu. Nam tiểu yêu. Em. Sao em lại nôn rồi? Anh đi lấy cho em cốc nước. Lục tổng, hình như Tiểu Tuyết sắp có thêm em rồi.